Một số bạn sau khi sử dụng những loại mỹ phẩm chứa BHA, AHA, retinol thì cảm thấy da đột ngột xuất hiện mụn. Virgin đẩy mụn và breakout nổi mụn khác nhau như thế nào? Một số mẹo giúp cho bạn giảm thiểu tối đa khả năng xảy ra virgin, cách chăm sóc da tốt nhất trong quá trình bạn bị virgin. Hello, xin chào các bạn. 2 tuần rồi chưa có một video clip nào mới hết bởi vì hơi bận. Nhưng mà Châu hy vọng là video clip của ngày hôm nay sẽ là một sự bù đắp cho các bạn nhé. Bởi vì chủ đề của ngày hôm nay hơi bị hot đấy. Đó là chủ đề liên quan đến việc đẩy mụn, purging và nổi mụn, breakout. Những thành phần mỹ phẩm như là BHA, AHA hay retinol là những thành phần thần thánh như thế nào đối với làn da thì chị em phụ nữ chúng ta đều biết hết. Nhưng một số bạn sau khi sử dụng những loại mỹ phẩm chứa BHA, AHA, retinol thì cảm thấy da đột ngột xuất hiện mụn. Không phải ai cũng như vậy đâu. Tuy nhiên nếu bạn rơi vào hoàn cảnh đó, điều đầu tiên là không nên hoang mang. Bởi vì vấn đề bạn đang gặp là hiện tượng purging, tạm dịch là đào thải độc tố hay đẩy mụn. Đây là một hiện tượng vô cùng bình thường khi bạn sử dụng những loại mỹ phẩm chứa các thành phần như mình vừa liệt kê, đó là BHA, AHA hay retinol. Purging đẩy mụn và breakout nổi mụn khác nhau như thế nào? Và chúng ta nên làm gì khi bị rơi vào tình trạng đẩy mụn purging đó? Đây là clip dành cho bạn. Purging là quá trình da đào thải ra ngoài các loại chất độc tố tiềm ẩn hoặc mụn ẩn. Khi bạn sử dụng một loại mỹ phẩm dưỡng da mới chứa các thành phần có chức năng thúc đẩy nhanh quá trình thay da, những thành phần đó ví dụ như là BHA, AHA hay là retinol hoặc thậm chí là vitamin C nữa. Kết quả đó là da sẽ đẩy nhanh hơn các độc tố hay nhân mụn chìm dưới bề mặt da ra ngoài, hoặc khiến cho quá trình phát triển của mụn diễn ra nhanh hơn, dẫn đến hiện tượng da đột ngột xuất hiện mụn trên bề mặt. Không phải ai cũng bị đẩy mụn. Tuy nhiên nếu bạn bị, hãy hiểu rằng đây cũng là hiện tượng rất đổi bình thường, không có gì phải lo lắng quá cả. Bởi vì sau khi quá trình purging kết thúc sẽ dẫn đến kết quả là một làn da mới, sạch sẽ, trơn tru và được hồi sinh tươi trẻ hơn lúc đầu. Tuy nhiên giai đoạn purging khó chịu này, khi mà mụn trồi ra trên bề mặt da làm mất thẩm mỹ, thì quả thật là làm chúng ta cảm thấy không thoải mái và hơi thiếu tự tin, đúng không các bạn? Vậy thì giai đoạn này sẽ kéo dài bao lâu nè? Câu trả lời đó là purging thường kéo dài xuyên suốt một chu kỳ thay da. Một quá trình thay da của chúng ta thông thường kéo dài khoảng 28 ngày nhé các bạn. Khi đó các tế bào già cỗi và các tế bào chết nằm ở lớp ngoài cùng trên bề mặt da sẽ lần lượt được thay thế bởi các tế bào non mới sinh ra ở lớp dưới cùng của da. Điều đó gọi là chu kỳ thay da. Và chu kỳ thay da này diễn ra trong suốt cuộc đời của chúng ta. Tuy nhiên khi mà chúng ta càng lớn tuổi thì quá trình này càng ngày càng chậm đi và kém hiệu quả. Đó là lý do mà chúng ta cần có những loại mỹ phẩm để hỗ trợ quá trình này diễn ra một cách bình thường và trôi chảy hơn, để không gây ra những rắc rối cho da. Và hiện tượng đẩy mụn, purging mà chúng ta đang đề cập đến ở đây cũng thường kéo dài xuyên suốt một chu kỳ thay da như vậy trong khoảng từ 4 đến 6 tuần, tức là khoảng 1 tháng đến 1 tháng rưỡi các bạn nhé. 4 đến 6 tuần. Và sau khoảng 8 tuần, tức là khoảng chừng 2 tháng, nếu mà bạn vẫn còn gặp tình trạng mụn như vậy diễn ra thì có khả năng là những gì đang xảy ra với bạn nó không phải là hiện tượng purging, hiện tượng đẩy mụn nữa, mà do phản ứng tiêu cực từ các thành phần khác trong loại mỹ phẩm mà bạn đang sử dụng gây ra, dẫn đến kích ứng da. Và những gì đang xảy ra với bạn có thể không phải là purging mà lúc đó nó là breakout, tức là nổi mụn. Vậy làm sao để phân biệt được thế nào là đẩy mụn, purging và hiện tượng như thế nào thì là nổi mụn, breakout? Tiếp theo Châu sẽ nói đến vấn đề này nhé.
để bản thân cảm thấy an tâm hơn khi mà quyết định có nên dùng tiếp một loại sản phẩm hay không, thì việc mà chúng ta cần phân biệt được xem trường hợp nổi mụn của da mình như vậy đó là do purging đẩy mụn hay là do breakout nổi mụn do bị kích ứng sản phẩm. Đó chắc chắn là điều mà rất là nhiều chị em muốn biết, đúng không nè? Nhưng mà thật không may mắn đó là không phải lúc nào chúng ta cũng có thể phân biệt rạch ròi trắng đen được hai vấn đề này đâu. Tuy nhiên 4 dấu hiệu nhận biết mà mình sắp kể đến dưới đây nó sẽ hữu ích cho các bạn trong việc trong phạm vi nhất định khi phân biệt hiện tượng purging đẩy mụn và breakout nổi mụn. Thứ nhất, đó là các bạn hãy xem một thành phần của lọ mỹ phẩm mình đang sử dụng, xem có chứa các thành phần mang tính hơi nhạy cảm như là BHA, AHA, retinol hoặc là tretinoin, hoặc là glycolic acid, hoặc là vitamin C hay là benzoyl peroxide hay không. Những thành phần mà mình vừa liệt kê ra đó là những thành phần có khả năng thúc đẩy nhanh quá trình thay da, và nó có thể là nguyên nhân khiến cho bạn gặp phải hiện tượng nổi mụn đột ngột do bị purging, tức là do bị đẩy mụn. Nếu như loại sản phẩm không chứa những thành phần như vậy thì khả năng là bạn bị dị ứng hoặc do kích ứng vì không hợp sản phẩm, không hợp với cái thành phần nào đó trong sản phẩm, khả năng đó cao hơn. Thứ hai, đó là hãy xác định lại xem bạn có đang bị mụn ẩn hay không. Nếu bạn có đang bị mụn ẩn mà lại đang dùng mỹ phẩm chứa những thành phần như mình vừa mới kể ở mục số 1 nữa, thì khả năng rất cao là bạn đang bị đẩy mụn đấy. Còn nếu như bạn nghĩ rằng mình không có bị mụn ẩn thì cũng không có nghĩa là bạn sẽ không bị purging đâu, vì các nhân mụn ẩn chìm bên trong da không phải lúc nào chúng ta cũng có thể thấy và nhận biết được nó bằng mắt thường. Cho nên là cho dù bạn nghĩ rằng bạn không bị mụn ẩn, nhưng cũng có khả năng cao đó là những cái hiện tượng mà đang xảy ra với bạn là purging, là bởi vì có những cái nhân mụn chìm dưới da mà bạn không biết, không nhận ra. Thứ ba, đó là các bạn nên xác định xem là vùng mà đang bùng phát mụn đó là vùng nào. Vùng đang bùng phát mụn có phải là những vùng mà trước giờ bạn vẫn thường hay bị nổi mụn hay không? Nếu đúng là như vậy thì khả năng cao là bạn bị purging. Còn nếu như vùng mà mụn đang bùng phát đó là những cái vùng mà trước đây bạn chưa giờ bị mụn hết, thì khả năng cao cái hiện tượng đang nổi mụn của bạn là do không hợp sản phẩm. Thứ tư, đó là hãy xác định về thời gian bùng phát mụn. Tình trạng mụn từ lúc bùng phát cho đến hiện nay đã kéo dài bao lâu rồi? Nếu đã hơn 6 tuần, tức là như hồi nãy mình có kể, đó là nếu như các bạn bị purging thì hiện tượng này chỉ thường kéo dài khoảng 4 đến 6 tuần mà thôi. Nếu như đã hơn 4 đến 6 tuần rồi mà bạn không nhận thấy có dấu hiệu tích cực hơn trong cái việc là mụn này có dấu hiệu thuyên giảm, thì khả năng cao việc nổi mụn của bạn là do không hợp sản phẩm, tức là nó là breakout, nổi mụn chứ không phải purging đẩy mụn nữa. Sau khi kiểm tra 4 dấu hiệu ở trên, bạn phần nào sẽ có thể xác định được mình đang bị đẩy mụn hay đang bị nổi mụn do không hợp với sản phẩm. Vậy bước tiếp theo đó là chúng ta nên làm như thế nào? Có cách nào để tránh được việc bị đẩy mụn này hay không? Và nếu lỡ bị rồi thì phải làm sao? Hãy cùng Châu qua phần tiếp theo nha. Rất tiếc, đây là một hiện tượng, một phản ứng rất tự nhiên của da khi mà bạn sử dụng những sản phẩm chứa những thành phần có khả năng thúc đẩy nhanh tiến trình thay da như là BHA, AHA hay là retinol. Nên về cơ bản, đây là hiện tượng kiểu như trời kêu ai nể chịu đó các bạn. Tức là có người bị và cũng có người không bị. Tuy nhiên, mình sắp trình bày với các bạn một số hướng dẫn, một số mẹo giúp cho bạn giảm thiểu tối đa khả năng xảy ra purging. Và nếu lỡ bạn có bị purging thì đây là cách chăm sóc da tốt nhất trong quá trình bạn bị purging. Ok, trước tiên chúng ta hãy nói đến những phương pháp giúp cho các bạn hạn chế việc bị purging nhé. Đó là khi bắt đầu sử dụng một loại mỹ phẩm mới chứa những thành phần có tính chất hơi nhạy cảm như là vitamin C, retinol, BHA, AHA, benzoyl peroxide, salicylic acid, vân vân, thì chúng ta nên dùng với lượng ít hoặc là tần suất thưa thớt lúc ban đầu. Sau đó thì chúng ta hãy tăng dần để theo dõi sự thích ứng của da mình các bạn nhé.
Và làm như vậy, nếu không may mà chúng ta có gặp phải hiện tượng purging đi nữa thì việc trồi mụn cũng sẽ không quá ào ạt để gây ra sự mất thẩm mỹ cho khổ chủ. Sẵn đây Châu cũng xin giới thiệu với các bạn hai loại sản phẩm chứa retinol mà Châu đang sử dụng. Đó là serum Advanced Retinol Serum 2,5% và kem dưỡng Vitamin C Retinol Gel Cream chứa 1% retinol. Hai sản phẩm này đều chứa retinol, nhưng mà serum này thì chứa hàm lượng 2,5% và kem dưỡng thì chứa hàm lượng thấp hơn là 1%. Khi mà mới sử dụng thì nếu các bạn chưa quen và ngại rằng da mình có thể bị phản ứng với retinol thì chúng ta có thể thử từ loại có hàm lượng thấp. Ví dụ như kem dưỡng này là 1% retinol. Sau đó chúng ta có thể dùng tăng dần cái tần suất sử dụng. Ví dụ như lúc đầu chúng ta dùng một ngày, chúng ta cảm thấy da thích ứng không có vấn đề gì hết thì chúng ta có thể tăng lên dùng một tuần khoảng 2 đến 3 lần. Nếu mà ok hơn thì chúng ta có thể dùng mỗi ngày với lại kem. Và nếu chúng ta cảm thấy lại kem ok rồi thì chúng ta có thể chuyển sang dùng serum 1 đến 2 lần một tuần. Sau đó nếu chúng ta thấy serum dùng ổn rồi mà da chúng ta không có phản ứng gì hết thì chúng ta có thể tăng lên dùng serum mỗi ngày luôn. Và hiện giờ thì Châu đang dùng serum retinol này mỗi ngày. Đây là một sản phẩm mà Châu rất là thích sử dụng. Và mình nghĩ là nếu các bạn sử dụng nó thì các bạn sẽ có cùng cảm nhận giống như mình. Bởi vì đây loại serum này nó rất đặc biệt, bởi vì mặc dù nó chứa hàm lượng rất cao retinol là đến 2,5%, trong khi những sản phẩm khác trên thị trường chỉ chứa hàm lượng retinol rất là thấp. Ví dụ như là có những loại chỉ chứa có 0,1% hay là 0,3, 0,5, 0,8% rồi 1% vân vân. Nhưng mà loại serum này chứa đến 2,5%, cho nên khả năng hoạt hóa của thành phần hữu hiệu rất là cao, để giúp cho cảm thấy là da mình có những chuyển biến rất tích cực từ khi sử dụng loại serum này, nhưng mà lại không có một cái phản ứng tiêu cực nào như là kích ứng hay ngứa hay rát hay là không có nổi mụn gì hết. Đó là do sản phẩm này ngoài thành phần hữu hiệu là retinol được làm từ lọ serum này còn được làm từ những thành phần organic và natural tinh khiết, và nó hoàn toàn không chứa những loại hóa chất độc hại gây kích ứng da. Một điểm đặc biệt nữa đó là loại serum này được làm với công nghệ dưỡng ẩm rất đặc biệt. Do đó khi mà chúng ta sử dụng serum, mặc dù chứa hàm lượng retinol cao như vậy nhưng mà không có cảm thấy là da của mình bị khô hay là bị tổn thương khi mình sử dụng những thành phần hữu hiệu mạnh ở nồng độ cao đó các bạn. Nếu các bạn nào quan tâm đến những sản phẩm mà Châu đang sử dụng thì các bạn có thể xem thêm ở phần description nhé. Tiếp theo chúng ta hãy nói đến nếu bạn bị purging thì sao? Bạn nên chăm sóc da như thế nào? Thứ nhất đó là chúng ta nhất thiết phải bảo vệ da tránh khỏi các tác động vật lý mạnh trong suốt quá trình bị purging các bạn nhé. Đó là cụ thể như chúng ta hãy tránh dùng tay sờ và chạm lên vùng da bị mụn, tránh dùng những loại tẩy da chết theo cơ chế vật lý, vì những loại này có thể gây tác động vật lý trực tiếp lên những nốt mụn. Cũng như chúng ta phải tránh kỳ cọ hay là chà sát mạnh khi rửa mặt, tránh dùng khăn lau mặt khi rửa mặt các bạn nhé. Bởi vì những tác động vật lý trực tiếp như vậy lên vùng da mụn hoàn toàn không tốt chút nào hết. Điều thứ hai đó là chúng ta hãy tích cực dưỡng ẩm. Việc dưỡng ẩm sẽ hỗ trợ vô cùng tích cực cho vấn đề da được hồi phục nhanh chóng khi bị purging. Sản phẩm mà chúng ta nhất định không thể thiếu khi bị purging đó là sử dụng các loại toner, lotion hay là những loại xịt khoáng, bởi vì đây là loại sản phẩm cấp nước tốt nhất và nhanh chóng nhất cho da. Thứ ba đó là ngoài việc sử dụng toner thì chúng ta dĩ nhiên cũng cần kết hợp chung với lại các sản phẩm khác trong một liệu trình chăm sóc da, ví dụ như là sữa rửa mặt hay là kem dưỡng, đúng không ạ? Thì chúng ta hãy chọn các loại có những thành phần công thức dịu nhẹ, và như mình vừa liệt kê lúc nãy đó là không nên chọn những loại có chứa những thành phần hóa học mạnh có thể gây kích ứng cho da. Bởi vì khi này thì da chúng ta đang bị tác động mạnh của những cái thành phần hữu hiệu như là BHA hay retinol rồi,
nếu mà gặp thêm cái sự kích thích mạnh của những cái loại hóa chất khác được trộn lẫn ở trong sản phẩm thì sẽ khiến cho da bị quá tải và nó sẽ dẫn đến những phản ứng tiêu cực. Đây là loại sữa rửa mặt mà Châu sẽ dùng khi mà mỗi khi Châu bị mụn. Thỉnh thoảng thì mình cũng bị mụn. Mụn ở đây là mụn thường xảy ra do vấn đề nội tiết, ví dụ như là khi mà đến chu kỳ hoặc là khi mà mình căng thẳng áp lực thì đó là vấn đề của mụn nội tiết. Thì loại sữa rửa mặt Bye Bye Acne Face Cleansing Gelato này là một loại kem rửa mặt có chứa thành phần hữu hiệu là salicylic acid. Khi mà chúng ta sử dụng salicylic acid thì thành phần này cũng có khả năng thúc đẩy nhanh quá trình thay da, do đó cũng có khả năng khiến cho bạn bị purging. Nhưng điểm đặc biệt của sản phẩm này đó là ngoài thành phần hữu hiệu là salicylic acid thì 100% công thức của sản phẩm là thành phần thiên nhiên và hoàn toàn không có chứa những hóa chất độc hại. Do đó ngoài việc là sản phẩm đem đến cho chúng ta những cái tính năng hữu hiệu từ cái thành phần salicylic acid thì còn lại là những thành phần dưỡng chất giúp dưỡng ẩm của chúng ta, giúp dưỡng cho làn da, nuôi dưỡng làn da khi rửa mặt. Do đó nếu mà có điều kiện thì trong quá trình mà các bạn bị purging, chúng ta hãy hạn chế sử dụng những loại mỹ phẩm có tính kích ứng mạnh do hóa chất, mà chúng ta hãy chuyển sang sử dụng những sản phẩm lành tính, làm từ thiên nhiên các bạn nhé. Một điểm thứ tư nữa mà các bạn nên lưu ý khi mà chúng ta nếu lỡ bị purging đó là phải tăng cường chống nắng để hạn chế những tác hại tiêu cực từ tia tử ngoại đến làn da đang rất là yếu ớt và mỏng manh khi này. Tránh tiếp xúc nhiều nhất với nắng nếu mà các bạn có thể. Trong những video clip tiếp theo, Châu sẽ chia sẻ về phương pháp chống nắng, cách sử dụng sản phẩm chống nắng như thế nào để giúp hạn chế mụn và cải thiện da bị tổn thương các bạn nhé. Ngoài ra, đối với những bạn có trang điểm thì chúng ta hãy hạn chế những loại mỹ phẩm trang điểm gây bí da. Do đó chúng ta đặc biệt phải rất lưu ý khi lựa chọn và sử dụng những sản phẩm make up nền, ví dụ như là kem nền hay là phấn nền, mà đặc biệt là kem nền, bởi vì kem nền hoặc là phấn nền ở đây là phấn nước, cushion chẳng hạn, thì những loại đó luôn luôn chứa thành phần dầu, cho nên là sẽ hoặc là cái dạng foundation stick, tức là kem nền là dạng thỏi các bạn, thì có rất nhiều loại kem nền, nhưng mà những loại kem nền thì chắc chắn là đều chứa ít nhiều thành phần dầu, do đó có thể gây bí da và nổi mụn. Nếu mà chúng ta để bí da khi này thì việc mụn chồng mụn sẽ khiến cho quá trình hồi phục của làn da khỏi purging nó sẽ chậm chạp hơn và khiến cho tình trạng mụn tồi tệ hơn. Khi này nếu có thể thì các bạn hãy chọn những loại make up nền đa tính năng, ví dụ như những loại 2 trong 1, 3 trong 1 hay là 4 trong 1, 5 trong 1. Chúng ta nên hạn chế make up quá nhiều lớp. Ví dụ như các bạn dùng concealer, tức là loại mà kem che khuyết điểm, rồi sau đó các bạn lại dùng chống nắng, rồi sau đó các bạn lại make up nền, rồi các bạn lại dặm lên một lớp phấn nền, và việc sử dụng rất nhiều bước như vậy sẽ khiến cho làn da bị bí bít. Do đó nếu mà có thể thì chúng ta hãy sử dụng những loại sản phẩm mỹ phẩm mà đa tính năng, ví dụ như là những loại 2 trong 1, 3 trong 1, 4 trong 1 hay 5 trong 1 vân vân. Những loại có texture mỏng nhẹ lúc này sẽ là lựa chọn tốt nhất cho bạn. Càng hạn chế sử dụng nhiều loại sản phẩm chồng chập lên cùng một lúc trên da mụn sẽ càng giúp cho da chúng ta dễ thở và dễ phục hồi khỏi tình trạng purging. Ví dụ như đây là sản phẩm mà Châu rất thường sử dụng, mặc dù là Châu không có bị mụn quá nhiều, bởi vì Châu rất thích sản phẩm này. Cái concept của nó là sản phẩm 6 trong 1, bao gồm cả chức năng dưỡng và chức năng make up. Chức năng dưỡng của nó là bao gồm chức năng của serum và cream luôn, tức là kem dưỡng. Có nghĩa là sau khi chúng ta sử dụng toner xong là chúng ta sử dụng loại này được rồi. Nó vừa là serum, vừa là kem dưỡng. Chức năng thứ ba của nó nữa là concealer, tức là che khuyết điểm. Và tính năng thứ tư nữa nó là kem lót. Tính năng thứ 5 nữa là chống nắng, và tính năng thứ 6 nữa đó là kem nền luôn. Cho nên là chúng ta chỉ toner rồi sau đó sử dụng kem CC Flawless Supreme CC 6 trong 1 này là coi như hoàn chỉnh luôn từ A tới Z.
Thì đối với những bạn mà đang bị mụn hoặc là đang trong quá trình bị purging thì chúng ta nên lựa chọn những sản phẩm đa tính năng như vậy, sẽ giúp cho làn da của chúng ta dễ thở và dễ hồi phục hơn. Quá trình đẩy mụn purging là một diễn biến rất tự nhiên của da và không hẳn là xấu. Tuy nhiên có thể khiến cho các bạn cảm thấy không thoải mái và cũng đòi hỏi các bạn sự kiên nhẫn để chăm sóc da, để chờ đón một tương lai ngày mai trời lại sáng nữa, đúng không ạ? Do đó chúng ta cần phải kiên nhẫn và chăm sóc da thật đúng cách trong quá trình bị purging các bạn nhé. Làn da sau khi bị purging sẽ hồi phục lại, sẽ trơn mướt và tươi trẻ hơn lúc đầu, bởi vì lớp da mà chúng ta giống như chúng ta đã được thay da vậy đó. Nên điều quan trọng nhất đó là bạn hãy chuẩn bị cho mình một tâm lý tốt nhất cùng những món mỹ phẩm tốt nhất để hỗ trợ bạn vượt qua giai đoạn purging đầy cam go này nhé. Chúc các bạn càng ngày càng xinh và cho hẹn gặp lại các bạn trong video clip tiếp theo. Bye.